Cho nó hạ dần đi đúng không? Đang hạ dần đấy. Hạ dần chứ không phải hạ một phát xuống luôn mà. Đường ấy. Đường ấy chú. Con đường thôi. Đường ấy. Đấy đường ấy. Đấy đường ấy ô tô ấy. Còn tận trước thôi, thì nó phải có đường đi. Kinh kỳ đấy. Biết tí. Nó xấu nữa nha. Nó mặt nó đỏ. Nó trời còn nó to. Đặc sản nhà tôi trong cái nhà như thế nào sao phải ấy nhỉ? Tóc mai. Đầu xuống con đây là cầu Cần Thơ này và hai con cầu đây Việt Nam này Cầu đúng không? cầu. Đào Ủ thế ủ tài.
cốc không? Cốc là nhiều không? Thành phường nào? Dí xíu bà gửi gọi cho con cắt tay Trồng còn như không có trồng cái này không còn trồng nữa đúng không? Cái này cũng có rồi đa số dân có hết những trồng riêng. Đầu đi đi xuống là tới sân bay đó. Hả? Đầu vậy đi xuống trước. Tôi phải đi xuống trước rồi. Đi từ đâu xuống trước. Từ đầu Sao kìa? từ đất từ Hả? tận từ đất. Cabin crew visited for landing. Dũng Thưa quý khách, máy bay sẽ hạ cánh trong vài phút tới đây. Một lần nữa, quý khách vui lòng kiểm tra và cài chặt dây Cái này là gì, đất à? Xin cảm ơn. Đất không à? Ladies and gentlemen, we will be landing in a few minutes. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Thank you. Trong đây bán đấy giảm giảm. Quốc trong đây trồng chứ không ngon. Phân đảo nhỉ? Nước Đức nó làm thế, nhà nào cũng làm. Nhà Đức nó Đức nó giàu ấy, vợ chồng nó giàu đấy. Doanh cái đấy đấy. Buôn bán 1-2 năm nó có mấy tỷ ấy. Cái quả nó có đầu mối ra đấy. Để làm được nhưng mà không có đất đổ nhỉ. Ở đất này là chỗ có đất đồi với tập cát, sông ngòi thấy đâu ra. Ngoài mình đang làm rất nhiều. Đấy có gì xuống đây mặt sông nhà bên cạnh ấy. Nước đấy nước cao nước. Đặc sản của miền sông nước. Sông. Thả xuống nước cho mát đi. Dưới nước không? Qua con sông hay là tới bay. Nó đã hại vậy? Tới đất này chạm đất này chào này. Đấy chạm. Chạy lên. Chạm là chạm. Xuống chạm này đây là chạm này. Ok. Đấy chạm này. Có gì cái cảnh nhất này này. Cả đó. Phanh ấy nhỉ? Phanh. Hết. nó im là bữa hộp bữa hộp nó tiếp làm Bay này cả ngày nhìn được cái máy bay. Hả? Bay mãi được cái máy bay. Có máy bay đâu.
Đưa khách máy bay vào cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, thành phố Cần Thơ. Giờ địa phương bây giờ là 12 giờ 38 phút với nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 30 độ C. Vì sự an toàn, quý khách vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ, cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đến điểm máy bay an toàn được tắt. Quý khách cẩn thận khi mở màn hình đi phía trên và tránh bỏ quên hành lý trước khi rời khỏi Toàn máy cây bay. nhỉ. Quý khách tuyệt đối không hút thuốc. Để cập nhật thông tin về lịch bay, đặt giữ chỗ, các chương trình khuyến mãi, quý khách vui lòng truy cập vào trang web vietjet.com, ứng dụng Vietjet hoặc liên hệ 1900 1886. Một lần nữa thay mặt cho hãng không Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh phục vụ quý khách và mong rằng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin trân trọng cảm ơn. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Qatar International Airport, Qatar City.